continue practicing. I'm not going to use a camera right now. So let's do the dialogue again. Hôm nay là Hôm thứ nay là mấy? thứ mấy? Thứ tư. Thứ tư. Thứ mấy có Thứ bài mấy kiểm có tra bài toán? kiểm tra toán? Ngày mai thứ Ngày mai năm. thứ năm. Ngày kia có Ngày tiết kia. văn đúng không? Bài Ừ. kiểm tra cho tôm. Thứ mấy được nghỉ? Thứ mai. Thứ bảy Thứ và mai chủ nhật. được nghỉ. Thứ bảy và chủ nhật. Alright, let's do the vocab review. Blech. Practice with the review track. Losing track of the days in Vietnam. Ngày mai. Ngày mai. Tomorrow. Ngày kia. Ngày kia. The day after tomorrow. Bài kiểm tra. Bài kiểm tra. Test. Exam. Hôm nay. Hôm nay. Today. Toán. Toán. Math. Toán. How many? How much? Bao nhiêu? Mấy. Mấy. To take a break. To have a day off. I don't know. Nghỉ. Nghỉ. Tomorrow. Ngày mai. Ngày mai. Ngày mai. Class. Period. Tiết. Tiết. To take a break. To have a day off. Nghỉ. Nghỉ. All right. Let's do the next lesson, 11. And play. Hi everyone, I'm Becky. Welcome back to VietnamesePod101.com. This is the Absolute Beginner Series, Season 1, Lesson 9. What time is it in Vietnam? Xin chào, I'm Huyền. In this lesson, you'll learn how to talk about time in Vietnamese. The conversation takes place at the station and is between Ha and Trung. They are friends, so they will be using informal Vietnamese. Let's listen to the conversation. Mấy giờ tàu chạy? Mấy giờ tàu 3 giờ 15. 3 giờ 15. Bây giờ là mấy giờ? 3 giờ là mấy giờ? 3 giờ rồi. 3 giờ rồi. Chuyến tàu cuối Chuyến cùng tàu vào lúc mấy giờ? 4 giờ kém 5. 3 giờ đầu. Vậy à? Chuyến tàu. Nhanh lên thôi. Nhanh Ừ, lên thôi. đi thôi. Đi thôi. Let's hear the conversation one time, slowly. Okay. Mấy giờ Mấy giờ tàu chạy? Tàu chạy. 3 giờ 15. 15. Bây giờ là mấy giờ? 3 giờ rồi. 3 giờ Chuyến rồi. tàu cuối Chuyến tàu cùng vào lúc vào mấy giờ? vào lúc mấy giờ? 4 giờ kém 5. Kém 5. Vậy à? Vậy à? Nhanh lên thôi. Ừ, Ừ. đi thôi. Thôi. Now, let's hear it with the English translation. Mấy giờ tàu chạy? Mấy giờ tàu chạy? What time does the train leave? 3 giờ 15. 3 giờ 15. 3:15. 3 giờ 15. Bây giờ là mấy giờ? Là mấy giờ? What time is it now? 3 giờ rồi. 3 giờ rồi. It's 3 already. 3 giờ rồi. Chuyến tàu cuối cùng vào lúc mấy giờ? Cũng vào lúc
When is the last train? 4 giờ kém 5. 5 to 4. Vậy à? Nhanh lên thôi. Nhanh lên tôi. Oh, really? Hurry up. All right, one more time. Hi, everyone. I'm Becky. Welcome back to VietnamesePod101.com. This is the Absolute Beginner Series, Season 1, Lesson 9. What time is it in Vietnam? Xin chào, I'm Huyền. Anh Huyền. In this lesson, you'll learn how to talk about time in Vietnamese. The conversation takes place at the station and is between Ha and Trung. They are friends, so they will be using informal Vietnamese. Let's listen to the conversation. Mấy giờ tàu chạy? 3 giờ 15. Bây giờ là mấy giờ? 3 giờ rồi. Chuyến tàu cuối cùng vào lúc mấy giờ? 4 giờ kém 5. Vậy à? Nhanh lên thôi. Đi thôi. Let's hear the conversation one time, slowly. Mấy giờ tàu chạy? 3 giờ 15. Bây giờ là mấy giờ? 3 giờ rồi. Chuyến tàu cuối cùng vào lúc mấy giờ? 4 giờ kém 5. Vậy à? Nhanh lên thôi. Đi thôi. Now, let's hear it with the English translation. Mấy giờ tàu chạy? What time does the train leave? 3 giờ 15. 3:15. Bây giờ là mấy giờ? What time is it now? 3 giờ rồi. It's 3 already. Chuyến tàu cuối cùng vào lúc mấy giờ? When is the last train? 4 giờ kém 5. 5 to 4. Vậy à? Nhanh lên thôi. Oh, really? Hurry up. Đi thôi. Okay, let's go. Huyen, do you usually travel by train or subway in Vietnam? Actually, in Vietnam, the train is not a daily means of public transportation. People don't use it to travel within the city. Does that mean trains are used only for long distance? Yes, Vietnamese people use the train to travel from one city or province to another. I've heard it is by far the best way to travel around Vietnam because it's comfortable, cheap, and it gives you a great opportunity to view the sights on the way. Yes, that's true. And there are many different kinds of trains. There are the main classes like hard seats, soft seats, hard beds, and soft beds. Beds are more expensive, aren't they? Right. And seats are better for short distances. If I travel on an overnight train, I definitely want to try a soft bed because they're so comfortable and not very expensive. Now let's take a look at the vocabulary for this lesson. The first word we shall see is Giờ, time, hour. giờ, giờ. Next, Tàu, train, tàu, tàu. next, Chạy, run, chạy, chạy. next, Bây giờ, now, bây giờ, bây giờ. next, Rồi, already, rồi, rồi. next, Lên tàu, to get on the train, lên tàu, lên tàu. next,
Yes, informal. Ừ, ừ. Next, Thôi, a particle used for suggestions. thôi, thôi. And last, Kém, 2, when talking about time. Less. kém, kém. Let's take a closer look at some of the words and phrases from this lesson. The first word is Chạy, to run. In this lesson, this verb is used to describe the movement of trains, but it's also for the movement of any vehicles in general. for example, you can say xe buýt chạy trên đường. The bus is running on the road. Then we have rồi, Already. This is an adverb that can be added after a verb to express an action that has already been completed. It's usually used with verbs in the past tense. for example, tôi ăn trưa rồi. I had lunch already. Tôi làm xong việc rồi. I've already finished my work. Okay, now on to the grammar. In this lesson, you'll learn how to ask about time in Vietnamese. Bây giờ là mấy giờ? What time is it now? The question starts with the time phrase, Bây giờ which means now. The next word là is the verb to be. Last comes, mấy giờ? which means what time. The whole question can be literally translated as, now is what time? Bây giờ là mấy giờ? To answer this question, say the number of the hour And giờ, meaning hour. and the number of minutes. And phút, meaning minute. Can you give our listeners some examples? 3 giờ 30 phút, 3:30, 4 giờ 15 phút, 4:15. You can also remove the word phút, at the end and just say the number of the minutes like this, 4 giờ 15. 4:15. In the dialogue, Hà asked, bây giờ là mấy giờ? What time is it now? And Trang said, 3 giờ rồi. It's already 3. In daily conversation, to ask about the time, you can simply say, mấy giờ rồi? Which literally means, what time already? For example, mấy giờ rồi? 9 giờ 10. What time is it? 9:10. You can use the phrase Mấy giờ? to ask what time something happens. In the dialogue, at the beginning, you hear, Mấy giờ tàu chạy? what time does the train leave? The answer is 3 giờ 15. 3:15. If you want to say a quarter to 10, you can say 10 giờ kém 15. The pattern is hour and then kém and then minutes. Well, listeners, now you can talk about time more easily in Vietnamese. To review what we've learned, don't forget to read the lesson notes. Get instant access to all of our language learning lessons. With any subscription, instantly access our entire library of audio and video lessons. Download the lessons or listen or watch online. Put them on your phone or another mobile device and listen, watch, and learn anywhere. Lessons are organized by level, so progress in order one level at a time. Or skip around to different levels. It's up to you. Instantly access them all right now at Practice with the review track. What time is it in Vietnam? Giờ, Time, hour, lên tàu, to get on the train, chạy, Run. kém, to, when talking about time, less, thôi, a particle used for suggestions.
Train. Tàu. Tàu. Yes, informal. Ừ. Already. Rồi. Rồi. Now. Bây giờ. Bây giờ. 2. When talking about time. Less. Kém. Kém. Again. Practice with the review track. What time is it in Vietnam? Giờ. Time. Hour. Time. Lên tàu. Lên tàu. To take the train. To get on the train. To get on the train. Okay. Chạy. Chạy. To go. Run. Oh, run. Okay. Chạy. Kém. Kém. 2. When talking about time. Less. Thôi. Tôi. A particle used for suggestions. Train. Tàu. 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 Yes, informal. Ừ. Ừ. Already. Rồi. Rồi. Now. Bây giờ. Bây giờ. 2. When talking about time. Less. Kém. Kém. Alright, so let's try some of... Trong năm 2020. Trong năm 2020. Okay. Nhưng Niên đến tháng 5 năm 2021, Việt Nam có thêm nhiều ca mới. Lần này Covid lây lan rất nhanh. Lây lan. Có rất nhiều thành phố phải thực hiện giãn cách xã hội và mọi người không thể ra đường nếu không cần thiết. Cần thiết là đi mua thức ăn, đi mua thuốc, đi bệnh viện. Tất cả mọi người phải ở trong nhà. Nếu muốn đi chợ mua thức ăn thì mọi người phải có một cái thẻ đi chợ. Thẻ đi chợ là một cái thẻ để bạn có thể đi vào chợ. Khi bạn đến chợ và bạn phải ghi tên của bạn trên One second. There we go. Okay. bên thẻ và người kiểm soát sẽ giữ cái thẻ đó. Một tuần mọi người chỉ có thể đi chợ 3 lần. Vậy là một tuần có 3 cái thẻ đi chợ. Nếu bạn dùng hết thẻ đi chợ thì không thể vào chợ, không thể mua thức ăn. Và có trường hợp gia đình có chó và chó cắn thẻ đi chợ và gia đình đó không thể đi chợ.
Ngoài ra, mọi người cũng không thể đi tập thể dục, tập thể dục và cũng không thể dắt chó ra ngoài. Nếu công an nhìn thấy bạn ra đường và bạn không có thẻ đi chợ thì bạn sẽ bị phạt tiền. Phạt tiền. Có lẽ 2 triệu Việt Nam đồng là 100 đô la. Và kể cả bạn dắt chó ra ngoài mà. Alright, pause. Let's choose another one. Alright, I'm gonna do adjectives again. Around you in Vietnamese. If you don't, you need to watch this video where I'm going through 15 common adjectives in Vietnamese and their opposite, which you can use to describe things, objects, so 30 Vietnamese adjectives in total. Korean. Hi friends, Caroline here from How to Vietnamese. As usual, you can review these words and the example sentences on my website at howtovietnamese.com. So let's jump right into it. Number 1. To, To, meaning big, large or loud. Nhỏ, nhỏ, meaning small or low in terms of sound. For example, mình muốn một cái túi vừa phải, không to không nhỏ. Mình muốn một cái túi vừa phải, không to không nhỏ. Mình muốn một cái túi vừa phải, không to không nhỏ. I want a moderate bag, not big, not small. Here's another example. Nhạc to quá, làm ơn vặn nhỏ lại. Nhạc to quá, làm ơn vặn nhỏ lại. Vặn nhỏ lại, literally turning something down. So, nhạc to quá, làm ơn vặn nhỏ lại, meaning the music is too loud. Please turn it down. Number 2. Cao, cao, meaning tall or high. Thấp, thấp, meaning short or low in height. For example, mình khá là cao, còn chị gái mình hơi thấp. Mình khá là cao, còn chị gái mình hơi thấp. Mình khá là cao, còn chị gái mình hơi thấp. I'm quite tall and my older sister is a bit short. Number 3. Ngắn, ngắn, meaning short in length. Dài, dài, means long. For example, bạn thích con gái tóc ngắn hay là tóc dài? Bạn thích con gái tóc ngắn hay là tóc dài? Bạn thích con gái tóc ngắn hay là tóc dài? Do you like short hair or long hair girls? Number 4. Nặng, nặng, means heavy. Nhẹ, nhẹ, means light in terms of weight. Bạn xách cái túi nhẹ đi, để mình xách cái túi nặng. Bạn xách cái túi nhẹ đi, để mình xách cái túi nặng. Bạn xách cái túi nhẹ đi, để mình xách cái túi nặng. Literally, you carry the light bag, let me carry the heavy bag. The word đi in this case is the ending particle which we use to urge someone to do something. Number 5. Rộng, rộng, meaning wide or large in terms of space or clothing. Chật, chật, means tight, also used for space or clothing. For example, quần này hơi chật, bạn có quần rộng hơn không? Quần này hơi chật, bạn có quần rộng hơn không? Quần này hơi chật, bạn có quần rộng hơn không? These pants are a bit tight. Do you have wider pants? Next one we have dày. Dày means thick. Mỏng, mỏng means thin. Trời lạnh, bạn nên mặc áo dày, đừng mặc áo mỏng. Trời lạnh, bạn nên mặc áo dày, đừng mặc áo mỏng. Trời lạnh, bạn nên mặc áo dày, đừng mặc áo mỏng. Meaning, it's cold. You should wear thick tops, don't wear thin tops. Number 7.
Cứng, cứng, meaning hard or tough. Mềm, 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 meaning soft or tender. Example, miếng thịt này hơi Miếng thịt cứng, này không được mềm. không được mềm. Miếng thịt Miếng thịt này này hơi cứng, hơi cứng, không được mềm. mềm. Miếng thịt này hơi cứng, không được mềm. This piece of Gonna watch this whole playlist. Let's go. Hi friends, it's Caroline here from How to Vietnamese, and in this video, I'll be teaching you basic colors in Vietnamese. Now first, you would listen to the word followed by the example sentence. Okay, let's get started. First off, we have màu, Màu, color. Màu. màu. Bạn thích màu gì? Bạn thích màu gì? What color do you Bạn like? thích màu gì? Bạn Và thích bạn màu thích gì? màu gì? Bạn thích màu Bạn thích gì? màu gì? Đỏ, Đỏ, red. Đỏ, đỏ, màu đỏ, màu đỏ, red color. Màu đỏ. màu đỏ. Mình thích màu Mình thích đỏ. màu đỏ. I like red color. Mình thích Mình màu thích đỏ. Mình thích màu Mình thích đỏ. màu đỏ. Hồng, Hồng, pink. Hồng. hồng. Cổ thích Cổ màu thích hồng màu nhất. hồng She nhất. likes pink color the most. Cổ Cổ thích thích màu hồng nhất. Cổ thích Thích màu hồng nhất. Tím, Tím, purple. Tím. tím. Ảnh Anh không thích màu tím. màu tím. He doesn't like purple color. Ảnh không thích thích màu tím. Alright, pause here.